Là món cà ri dê. Cái dê là độc quyền luôn, tại vì cái dê chế biến không khéo là nó bị hôi. Thử ra là cái cách chế biến của mình nó có một cái kêu bằng bí quyết, nó sẽ là khử được hết mấy cái mùi hôi của tanh của dê đó. Thì chú chỉ bán là coi như là nguyên con, chứ không có bán đầu, không có bán chừng. Chú đặt một lần là một con chừng tầm 20 kg. Nấu theo cái kiểu người Hoa. Trong cái thời gian mà mình bán vừa nghiên cứu mới ra được cái mùi đó. Tại vì chú cũng không biết là người Việt nấu kiểu nào, thì cỡ chú vậy là mình nấu cái kiểu của mình thôi. Cũng như mỗi người có mỗi cái kỹ thuật nấu. Trời ơi, nhiều người mà ăn mà coi như là tuần lễ là phải qua một lần. Nhà ở bên quận 10 mà đi qua một lần là 7 người. Trong một tuần lễ là phải có một ngày. Ở nước ngoài ăn xong đi ra ngoài rồi về đây ăn nữa. Cứ mỗi năm về là qua đây, mỗi năm về là qua đây. Chú tên Thái. Quán dọn về đây em chỉ mới được 3 tháng mấy. Bán hồi 8 tháng 3 đó. Khai trương hồi 8 tháng 3 tới giờ luôn. Hồi trước mình bán ở đường Nguyễn Trãi quận 5 á, là ở chợ Phùng Hưng á, mình bán được cũng 30 mấy năm rồi. Rồi cái dịch cái mình nghỉ xong rồi cái chú dọn đi luôn. Nghỉ hết 2 năm. 46 Dương Đình Nghệ, phường 8 quận 11. Trung bình là 11 giờ trưa tới 8 giờ mấy tối. Chú cũng có một số mối là coi như có số điện thoại á, thì chú cũng alo cho mấy ông mấy bà đó là coi như là họ tới, thì lần thì nhiều người biết tới. Còn cái cách mà người ta nhớ người ta đi tìm sao nữa? Thì đó cũng nhờ TikTok. Con gái nó kêu nhờ TikTok đó là cũng như quay lên, rồi nhiều mối ở trên TikTok nó thấy nó mừng quá nó chạy qua đây. Rồi nhiều người ở bên Phú Nhuận rồi ở Bình Thạnh cũng chạy tới đây. Tội nghiệp bữa hổm cái bà kia ở Thủ Đức qua đó mà về tới đây, qua tới đây hết. Mừng lắm á, thì mình cũng mừng sau cái dịch mà đúng không, gặp lại là mừng lắm. Xịt mấy giờ con? Dâu giờ. Sâu dục dậu thì. Giống quách dâu vậy. Ok. Ở đây chú bán chủ yếu là món cà ri, nhưng mà có 3 loại thịt là gà, vịt, dê. Thì mỗi người mỗi thích thì ăn kèm bún hoặc bánh mì, hoặc mì gói, mì sợi. Cũng được. Nấu theo cái kiểu người Hoa. Cái đó là cũng như là mình cũng nghiên cứu trong cái thời gian mà mình vừa bán vừa nghiên cứu mới ra được cái mùi đó. Kiểu người Hoa nó có khác gì với kiểu của người Việt không? Thì chú cũng không biết, tại vì chú cũng không biết là người Việt nấu kiểu nào, thì cỡ chú vậy là mình nấu cái kiểu của mình thôi. Cũng như mỗi người có mỗi cái kỹ thuật nấu đó. Kêu quý vị rồi. Ở buổi này miền bao cây ngạp bún thì chủ yếu là bột cà ri thôi. Bột cà ri thì ở đâu cũng có, nhưng mà cái cách pha chế thì do mỗi người, chứ không phải là ai cũng pha giống nhau. Ví dụ ra chợ mua một bịch cà ri thì dễ quá rồi, nhưng mà không phải là nhờ bịch đó, cũng nhiều cái thể loại gia vị nó chế biến vô nó mới thành một cái cà ri. Nhưng mà của mình có nấu với lại không có quán nào không nấu cốt dừa hết á. Có chứ. Nhiều quán không có đâu, nói thiệt. Không, cái khoai môn thì mình ngâm cho nó mềm mới ăn được. Rồi cái khoai lang là không khỏi ngâm. Cái này mình chiên qua rồi. Nó còn nguyên cục ăn nó ngon, chứ còn nó lã ra là đấy gì ăn. Cũng như khoai môn mình bỏ ngâm lâu á, nó cũng chìm xuống dưới là nó phải chịu, nó nhả luôn. Mình phải canh chừng nó, đừng có cho nó chìm xuống. Mình thấy nó mềm là mình rớt lên. Rớt lên liền, không cho nó lụt. Đó, chú rớt ra bỏ đây, rồi giờ xài hết rồi bỏ vô ngâm tiếp. Đó. Mình làm lâu rồi mình rút kinh nghiệm.
Chứ hồi đó bỏ vô hả, một lát sau hồi nãy bỏ đó qua trời khoai giờ không thấy khoai, nước xuống như nằm. Đa số thì gà với vịt, còn dê thì mấy đứa trẻ, mấy bọn trẻ đó khoái ăn. Gà này là gà gì chú? Gà ta là chú không có bán gà công nghiệp đâu. Phải bán vậy mới bán được chứ để người ta ăn được, chứ còn bán gà công nghiệp là thua luôn. Mà huyết vịt cũng phải tùy chỗ nha, nhiều chỗ là nó đổ cứng ngắc luôn, không ngon. Cái nó bọng ngon lắm, ăn bằng ngon lắm. Đúng rồi, cái phương châm của chú là phải chất lượng, giá cả phải hợp lý. Lúc trước hồi chú bán ở quận 5 chú bán đắt hơn ở đây, cái giá cao hơn. Nhưng mà về đây thì chú cũng phải chiều theo cái xu hướng. Coi như là mình coi cái khu nào phải có cái giá của nó. Chẳng hạn bây giờ cái quán này mà nằm ở bên quận 3 hay là quận Nhất thì cái giá nó cũng khác nữa. Thuê mặt bằng cao, đúng không? Đó, thì mình cũng phải tính được cái chuyện đó để cho phù hợp cho bà con dễ ăn, đúng không? Bây giờ thời điểm khó khăn mà, thì lòng cũng nếu mà ăn kèm bún với hoặc bánh mì nó cũng vẫn là 50.000. Thêm lòng thì 20, cũng như ăn thêm một chén gì đó là 20. Ủa mình có bán đồ thập cẩm không chú? Thập cẩm muốn ăn cái nào chỉ đó chú bán theo. Bao nhiêu? Thì coi ơi chỉ nhiều chỉ ít thôi. Tùy theo giá tiền thôi. Đúng rồi, tùy theo cái cục đó là nhiều hay ít, cái tô đó nhiều hay ít thôi. Bán lai đai vậy đó, chưa có được, không có giống như ở trong này đâu. Tại vì ở ngoài xã Phong Phú á, nó không có phải đông khách như vậy. Với lại họ cũng không có kêu bằng là biết thưởng thức cái món này. Nói thiệt, chú đặt cái tên Quảng thôi chứ không phải là kiểu người Quảng, không dám nói là kiểu người Quảng, người ta ganh tị chết. Cảm nhận được chứ, ăn nghe được cái mùi thì phải cảm nhận được luôn. Thì cái vị nó mỗi khách cũng có đánh giá một cái riêng của họ. Nhiều người là nói là cà ri nó béo, cà ri nó ngon, rồi nhiều người nó nói là nhiều người thích ăn mặn thì nó không thích, nó nói là hơi ngọt này kia nọ đó. Cũng như mình nấu là không có chịu được đa số, cũng như mình nấu cái gia vị là cỡ này thôi, nhưng mà khách nào thích cái nào muốn ăn mặn thì thêm muối vô, lấy hàng ngày chứ. Tại vì 11 giờ mới dọn hàng được là lý do gì đó. Thì sáng sớm là 4 giờ mấy là chú thức rồi nấu ra này kia nọ rồi nó cũng tới 10 giờ rồi, 10 giờ đem ra đây là 11 giờ bắt đầu bỏ vô nồi nấu. Cái dê là độc quyền luôn, tại vì cái dê chế biến không khéo á là nó bị hôi. Thử ra là cái cách chế biến của mình nó có một cái kêu bằng bí quyết. Là thử ra nó sẽ là khử được hết mấy cái mùi hôi của tanh của dê đó. Thì trong con dê thì chú chỉ bán là cái thịt coi như là nguyên con, chứ không có bán đầu, không có bán chân. Ngoài cái đó là chú bán hết. Chú đặt một lần là một con chừng tầm 20 kg, trong tầm là 4 ngày là chú bán hết. Tại vì dê mình không thể nào mà mua lẻ được. Mua lẻ thì họ đưa ba cái thịt tầm bậy cho mình. Thì đó, tại vì một con á, nó chặt ra cho mình luôn. Tại vì chú đứng ở đó cho coi nó chặt mà. Cân xong là cho nó kêu nó chặt nhỏ cho mình đóng gói về một gói là mình chia ra là mỗi gói 5 kg là chú bán. Tại vì một con á, nó chặt ra cho mình luôn. Tại vì chú đứng ở đó cho coi nó chặt mà. Cân xong là cho nó kêu nó chặt nhỏ cho mình đóng gói về một gói là mình chia ra là mỗi gói 5 kg. Dê là 65, gà vịt là 50, nếu ăn đùi là 65. Có ở trong bàn nó có một hũ muối, một hũ ớt đó. Cái muối đó mình làm luôn hay sao? Muối nó tự xào. Là mình tự làm muối. Tự xào đó chứ không có phải là mốt đại đâu. Trời ơi, nhiều người mà ăn mà coi như là tuần lễ là phải qua một lần. Chú có một cái kêu bằng là khách hàng á, nhà ở bên quận 10 mà đi qua một lần là
7 người. Trong một tuần lễ là phải có một ngày. Chú nghỉ 2 năm mà ổng kiếm hoài không có, ổng điện cho chú nói là sao không bán, chú nói là chưa có kiếm được chỗ. Thử ra là chú chưa bán được. Rồi giờ chú kiếm được chỗ rồi chú gọi cho ổng là qua liền. Lúc ngoài ăn xong đi ra ngoài rồi về đây ăn nữa. Cứ mỗi năm về là qua đây, mỗi năm về là qua đây. Khách ở xa có. Cỡ ở bên Lê Minh Xuân cũng còn nữa nè. Phú Nhuận nè, Bình Thạnh nè, Thủ Đức nè, có hết. Tại chú bán lâu rồi, người ta ăn quen cái khẩu vị rồi. Thử ra người ta cũng đi tìm. Hồi sáng này mới có 2 ông bà lại. Trời ơi, nút 2 năm rồi, sao không thấy bóng. Khổ dễ sợ.